Kingmark, một thương hiệu triệu niềm tin. Xin kính chào toàn thể anh em trong ngành nhôm kính. Tôi là Trường, kỹ thuật đến từ công ty cổ phần thương mại xuất nhập khẩu Kingmark. Hôm nay thì chúng tôi đang tổ chức hội chợ triển lãm Việt Build ở quận 7, thành phố Hồ Chí Minh. Và sau đây là tôi sẽ giới thiệu cho anh em về một dòng máy, đó là máy sản xuất ke vĩnh cửu CNC của bên công ty chúng tôi. Về dòng máy này thì cũng khá là nhiều anh em đã hỏi tôi về con máy như thế này và dự định muốn đầu tư, bởi vì là nó sẽ tiết kiệm cho anh em rất là nhiều cái nhân công. Ngoài ra thì sản lượng của nó ra một ngày thì cao hơn rất gấp nhiều lần so với những cái đơn vị mà đang sản xuất kiểu gia công hoặc là thủ công ạ. Và sau đây là tôi sẽ quay trực tiếp cho anh em xem về máy hoạt động như nào. Máy sẽ được vận hành theo trình tự, đó là khoan, sau đó là taro và sau đó là cắt. Phần tủ điện thì chúng tôi sử dụng rất nhiều những cái sạch vô và biến tần. Ngoài ra là bộ chuyển đổi nguồn và PLC để khi mà máy thao tác sẽ có độ chuẩn xác cao hơn. Bộ phần bơm dầu thông minh, tiết kiệm dầu tối đa cho anh em. Đây là thông số kỹ thuật của máy. Máy sẽ sử dụng cái này công suất là 12 kW. Đấy. Cắt được tất cả những loại ke vĩnh cửu, làm được tất cả những loại ke vĩnh cửu đang có trên thị trường. Ngoài ra thì chúng tôi cũng làm cả những cái đặt nhận gia công cho những cái đơn vị mà đang làm kẹp pin năng lượng mặt trời. Đây là thành phẩm nữa. Khi mà thành phẩm ra xong thì chúng tôi chỉ cần đóng bỏ vào thùng và sau đó đóng gói lại và bán nữa. Tiết kiệm nhân công tối đa. Như cái này thì chúng tôi chỉ cần là một công nhân đứng máy thôi. Độ chuẩn xác rất là cao. Tất cả những thông số cài đặt, độ nhanh chậm và sử dụng một lỗ hay hai lỗ là chúng ta sẽ trực tiếp cài đặt trên CNC như thế này ạ. Máy chỉ cần một người đứng máy thôi ạ. Đây là thăng, kỹ thuật đứng máy của bên công ty chúng tôi. Một kỹ thuật lành nghề. Và đây là Ngân, cũng là kỹ thuật đứng máy của bên công ty chúng tôi. Khi mà thành phẩm đi ra thì chúng tôi chỉ cần xếp vào thùng và đóng gói lại ạ. Anh em cần thêm thông tin chi tiết về máy sản xuất ke vĩnh cửu CNC của bên công ty chúng tôi thì hãy liên hệ trực tiếp với tôi qua số điện thoại phía bên dưới màn hình để được biết thêm thông tin chi tiết.